Chào mừng các bạn đến với chương trình Coffee Talk. Hôm nay mình tiếp tục về tích hợp biến tần vào trong hệ thống tự động hóa hiện hữu hoặc là những hệ thống tự động hóa mới. Ví dụ như các bạn đang nhìn ở đây, ở bên tay trái mình này là biến tần nhưng không còn điều khiển bằng bàn phím hoặc nút nhấn thông thường nữa, mà đang màn hình bằng điều khiển bằng web HMI. Tất cả các thiết bị thông minh từ điện thoại di động, laptop hay tablet, các bạn có thể làm web HMI thông qua VOC, có thể điều khiển được biến tần. Còn bên phía này là một giải pháp truyền thống, tức là dùng màn hình HMI dạng truyền thống rồi thông qua VOC và mình sẽ điều khiển biến tần. Thông thường như các bạn cũng biết đó, là biến tần mình sẽ điều khiển trực tiếp trên cái phím nhấn này, hoặc là cách truyền thống đấy là mình sử dụng các cái nút nhấn và các biến trợ bên ngoài. Thì đó là một cái giải pháp đơn giản và truyền thống thôi. Nhưng mà hiện nay các bạn thấy là để nói về tự động hóa, người ta sẽ nói tới BOC, người ta sẽ nói tới HMI, người ta sẽ nói tới web HMI, IoT, từ web HMI trở lên. Biến tần của Bosch sẽ hỗ trợ những chuẩn truyền thông công nghiệp, ví dụ như đây là chuẩn truyền thông Profibus này. Thì mình kết nối với biến tần của Bosch Red Rose có hỗ trợ Profibus, các module mở rộng Profibus. Thì khi đó là biến tần của Bosch sẽ nói chuyện được với hệ thống BOC thông qua mạng Profibus. Sau đó mình lập trình BOC và lập trình giao diện HMI và sử dụng web HMI. Còn bên này mình sẽ dùng chuẩn truyền thông là Ethernet. Mình cũng dùng một con BOC của Bosch, nhưng mà đây mình không dùng cổng Profibus nữa, mà mình còn dùng cổng Multi Ethernet. Mình gắn thêm card mở rộng, và card mở rộng này nó sẽ là module truyền thông Multi Ethernet và dùng Profinet. Thì khi đó là BOC sẽ điều khiển được biến tần thông qua mạng Profinet, rồi mình dùng HMI chuẩn công nghiệp để mình làm. Vậy thì lợi ích của việc truyền thông là gì? Thì như các bạn cũng biết là hiện nay các nhà chế tạo máy của châu Âu họ rất thích chuẩn truyền thông Multi Ethernet, có thể là SerCode, có thể là Profinet, có thể là Ethernet IP hoặc là EtherCAT. Một trong những cái đặc điểm chính đó là họ sẽ điều khiển tập trung từ BOC, và họ có thể cung cấp những dịch vụ hỗ trợ từ xa cho khách hàng. Thông qua BOC họ có thể điều khiển được tới con biến tần. Và cái lợi thế rất rõ ràng hiện hữu trước mắt đó là cái việc đi dây trong hệ thống và việc điều khiển hệ thống tập trung từ BOC nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Mình sẽ không cần dùng quá nhiều dây. Như trong trường hợp này Profinet thì mình chỉ cần sử dụng một dây Profinet thôi. Nếu bằng một cách truyền thống là mình sẽ sử dụng những ngó vào ra dạng số và dạng analog, thì khi đó là mình sẽ phải mua rất nhiều card số và card analog cho con BOC và đi rất nhiều dây và 10 con biến tần. Còn đối với dây Ethernet, ví dụ trong trường hợp mình cần đến con thứ hai đi, mình chỉ để ngay bên cạnh này, và mình sẽ đi thêm một dây nữa từ biến tần thứ nhất qua biến tần thứ hai qua biến tần thứ ba, và cứ thế tới biến tần cuối cùng. Như vậy là cái tụ điện của mình rất là gọn. Còn trong trường hợp này thì mình sử dụng dây Profibus có thể tích hợp vào tất cả các hệ thống tự động hóa hiện hữu cũng như là các cái hệ thống tự động hóa mới mà các khách hàng cần dùng. Ngoài ra thì trong cái clip ngày hôm nay mình giới thiệu thêm hai sản phẩm nữa của Bosch, đó là BOC Bosch và HMI của Bosch. Nếu các bạn có câu hỏi, có muốn tìm hiểu thêm về các sản phẩm BOC của Bosch, HMI của Bosch, hay là cách kết nối truyền thông đối với biến tần Bosch, các bạn có thể để lại bình luận trên kênh YouTube hoặc trên kênh LinkedIn của Bosch Red Rose Việt Nam, hoặc truy cập vào trang web boschredrose.vn để liên hệ với bên mình. Thì bên mình sẽ chia sẻ công nghệ và cập nhật công nghệ cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip về Coffee Talk lần sau.